Một quốc gia được hậu thuẫn bởi siêu cường mạnh nhất thế giới. Một quân đội sở hữu hàng nghìn xe tăng, máy bay, bom đạn. Và đối thủ của họ chỉ có dép cao su, gạo khô và ý chí không chịu khuất phục. Thế nhưng, chỉ trong vài tháng của năm 1975, mọi thứ sụp đổ nhanh đến không tưởng. Tại sao một chính quyền được Mỹ bảo vệ lại tan rã như cát trôi qua tay? Tại sao bên có sức mạnh tuyệt đối lại thất bại trước kẻ tưởng như yếu thế? Câu trả lời không nằm ở chiến trường. Nó nằm trong đồng minh, trong ý thức hệ, trong cách con người tin vào chính nghĩa. Và cả trong những quyết định ở Washington cách Sài Gòn nửa vòng trái đất. Đây là câu chuyện về một thất bại tất yếu được viết bằng tiền, bom đạn và lòng người. Bạn đang xem Hồ sơ quân giới. Hãy đăng ký kênh ngay bây giờ để cùng chúng tôi giải mã những bí ẩn thật sự đứng sau những cuộc chiến đã thay đổi lịch sử. Trong chiến tranh, không phải súng đạn hay xe tăng quyết định tất cả. Quyền lực thật sự nằm ở phía sau, trong những tuyến viện trợ, trong bàn tay của đồng minh. Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và Việt Nam Cộng Hòa đã bước vào cùng một cuộc chiến, nhưng với hai cấu trúc hoàn toàn trái ngược. Một bên đa nguồn, biết cân bằng, một bên phụ thuộc gần như tuyệt đối. Từ đó, kết cục đã được viết sẵn. Miền Bắc hiểu rằng muốn chiến thắng thì phải tồn tại lâu hơn đối phương. Họ cần một hệ thống viện trợ không bao giờ ngừng chảy. Liên Xô và Trung Quốc trở thành hai trụ cột, vừa hợp tác vừa cạnh tranh để giành ảnh hưởng. Trung Quốc gửi gạo, xăng dầu, quân trang và hàng nghìn công binh. Họ xây cầu, mở đường, bảo vệ tuyến hậu cần. Liên Xô cung cấp máy bay, pháo hạng nặng, xe tăng và tên lửa phòng không. Một bên lo nuôi quân, một bên lo vũ khí. Hai nguồn viện trợ ấy hòa vào nhau, tạo thành mạch máu sống cho toàn bộ cuộc chiến. Điều quan trọng hơn cả là nghệ thuật đu dây giữa hai cường quốc. Khi Liên Xô và Trung Quốc mâu thuẫn, miền Bắc vẫn giữ được quan hệ với cả hai. Họ không chọn phe, nhưng biết cách khiến mỗi bên phải giữ vai trò trong cuộc chiến này. Hàng của Liên Xô đi qua lãnh thổ Trung Quốc. Trung Quốc duy trì viện trợ đều đặn vì không muốn mất ảnh hưởng. Nhờ thế, dù thế giới thay đổi, nguồn lực của Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa không bao giờ bị cắt đứt hoàn toàn. Đó không chỉ là ngoại giao, đó là sinh tồn. Viện trợ không chỉ nuôi quân, mà còn định hình cách đánh. Vũ khí hiện đại từ Liên Xô giúp miền Bắc chống lại sức mạnh không quân Mỹ. Vật tư và lực lượng từ Trung Quốc lại nuôi dưỡng chiến tranh nhân dân, loại chiến tranh cần số đông, bền bỉ và linh hoạt. Khi một nguồn bị gián đoạn, nguồn kia vẫn giữ nhịp. Sức mạnh nằm ở khả năng thích nghi, không phải ở khối lượng tuyệt đối. Cấu trúc này khiến miền Bắc chịu đựng tốt hơn bất kỳ đối thủ nào trong cuộc chiến kéo dài suốt 2 thập kỷ. Miền Nam thì khác, họ dựa hoàn toàn vào Hoa Kỳ. Từ ngân sách, huấn luyện, cho đến chiến lược, mọi thứ đều gắn với Mỹ. 8/10 ngân sách quốc phòng đến từ viện trợ. Xe tăng, máy bay, pháo binh, xăng dầu, tất cả đều mang dấu ấn của Hoa Kỳ. Trong thời gian đầu, đó là lợi thế. Quân lực Việt Nam Cộng Hòa trở thành đội quân được trang bị tốt nhất Đông Nam Á. Nhưng cũng chính vì thế, toàn bộ hệ thống của họ chỉ sống được khi có dòng viện trợ chảy đều. Một khi Mỹ thay đổi chính sách, toàn bộ cỗ máy chiến tranh bắt đầu khựng lại. Quan hệ giữa Mỹ và Việt Nam Cộng Hòa không phải là đối tác, mà là bảo trợ. Hoa Kỳ kiểm soát chiến lược, chỉ huy, thậm chí cả nhân sự cấp cao. Khi thấy Ngô Đình Diệm không còn phù hợp, họ ủng hộ đảo chính. Khi chiến tranh leo thang, họ đưa quân trực tiếp vào. Và khi dư luận phản chiến nổi lên, họ rút đi, để lại một đồng minh bị phụ thuộc nặng nề, không còn khả năng tự đứng vững. Quyền lực đi kèm với sự chi phối, và sự chi phối ấy đã bào mòn nền tảng tự chủ của Việt Nam Cộng Hòa từ bên trong. Cấu trúc phụ thuộc ấy có vẻ an toàn trong ngắn hạn. Nó giúp miền Nam phát triển nhanh, có trang bị hiện đại, có sức mạnh hỏa lực vượt trội. Nhưng trong dài hạn, nó là cái bẫy. Khi viện trợ bị cắt giảm sau Hiệp định Paris, toàn bộ hệ thống lập tức rơi vào khủng hoảng. Không có xăng, không có phụ tùng, không có đạn. Cỗ máy chiến tranh khổng lồ bỗng hóa thành khối thép vô dụng. Một quân đội có thể mạnh về trang bị, nhưng yếu ở khả năng duy trì. Khi dòng tiếp tế tắt, chiến lược sụp đổ theo phản ứng dây chuyền. Sự khác biệt giữa hai bên nằm ở cách họ hiểu chữ độc lập. Miền Bắc hiểu độc lập là khả năng tồn tại khi đồng minh thay đổi. Miền Nam hiểu độc lập là đồng minh không bỏ rơi mình. Một bên chủ động phân tán rủi ro, bên kia giao toàn bộ sinh mệnh cho người khác quyết định. Khi chiến tranh chuyển sang giai đoạn ý chí, mô hình nào bền hơn sẽ thắng. Và miền Bắc có cấu trúc chịu đựng tốt hơn, bởi họ đã chuẩn bị cho kịch bản tồi tệ nhất ngay từ đầu. Trong bản đồ chiến tranh, đường tiếp vận chính là mạch máu. Đối với Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, đường mòn Hồ Chí Minh chính là huyết quản nối hậu phương với tiền tuyến. Đối với Việt Nam Cộng Hòa, đường viện trợ từ Mỹ là mạch máu nhân tạo. Một bên do chính họ kiểm soát, một bên phụ thuộc vào nghị viện của quốc gia khác. Khi mạch máu nhân tạo ấy bị siết lại bởi phong trào phản chiến ở Washington, cơ thể chính trị của Việt Nam Cộng Hòa mất sinh khí và gục ngã. Viện trợ là con dao hai lưỡi.
Nó có thể giúp một quốc gia sống sót, cũng có thể khiến họ lệ thuộc. Miền Bắc sử dụng viện trợ như công cụ để củng cố tự chủ. Miền Nam biến viện trợ thành nền móng tồn tại. Khi móng ấy nứt, toàn bộ ngôi nhà sụp đổ. Lịch sử không phán xét thiện ác, nhưng nó luôn nghiêng về phía cấu trúc bền hơn. Và trong cuộc chiến này, cấu trúc của Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa có sức chịu đựng lớn hơn nhiều so với hệ thống mà Mỹ dựng lên ở miền Nam. Chiến tranh không chỉ đo bằng bom đạn, nó được đo bằng khả năng thích nghi. Khi dòng viện trợ thay đổi, bên nào còn đứng được, bên đó thắng. Miền Bắc thắng không chỉ vì có đồng minh mạnh, mà vì biết sống giữa hai dòng quyền lực đối nghịch. Miền Nam thua không chỉ vì thiếu vũ khí, mà vì không còn nền tảng tự chủ. Tất cả bắt đầu từ cấu trúc phụ thuộc và kết thúc bằng chính hệ thống mà họ đã chọn để dựa vào. Trong chiến tranh, súng đạn chỉ là công cụ. Thứ quyết định thắng bại là niềm tin, là cách một chính quyền thuyết phục con người chiến đấu vì điều họ tin là đúng. Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và Việt Nam Cộng Hòa cùng nói về tự do, độc lập và chính nghĩa, nhưng một bên biến nó thành ngọn cờ, còn bên kia để nó rơi khỏi tay. Cuộc chiến giành trái tim người dân vì thế trở thành mặt trận quyết định, nơi đạn không nổ nhưng số phận quốc gia được định đoạt. Miền Bắc hiểu rất rõ ý nghĩa của chính danh. Họ đặt cuộc chiến trong dòng chảy lịch sử ngàn năm chống ngoại xâm. Họ gọi đó là kháng chiến chống Mỹ cứu nước, là sự tiếp nối của kháng chiến chống Pháp. Họ biến cuộc chiến thành sứ mệnh dân tộc, biến mỗi người dân thành một phần của công cuộc giải phóng. Dưới lá cờ đó, chủ nghĩa dân tộc hòa vào chủ nghĩa cộng sản, tạo thành một lý tưởng kép vừa gần gũi vừa có tính toàn cầu. Người nông dân không cần hiểu học thuyết Mác, nhưng họ hiểu rõ rằng mình đang chiến đấu để đất nước thống nhất. Sức mạnh thật sự của miền Bắc không nằm ở số lượng vũ khí mà ở cách họ định nghĩa hy sinh. Họ gọi đó là sự cống hiến, là nghĩa vụ thiêng liêng. Khi cái chết mang ý nghĩa giải phóng dân tộc, nỗi sợ biến thành niềm tự hào. Ý thức hệ cộng sản không chỉ là công cụ tuyên truyền, mà là khung đạo đức của toàn xã hội. Nó khiến người ta tin rằng chiến thắng không thuộc về kẻ mạnh, mà thuộc về người có lý tưởng rõ ràng. Mỗi trận đánh, mỗi tổn thất, mỗi người ngã xuống đều được đặt trong một bức tranh lớn hơn, độc lập và thống nhất. Trong khi đó, miền Nam lại lúng túng trong việc trả lời câu hỏi căn bản, mình chiến đấu vì điều gì? Chính quyền Việt Nam Cộng Hòa ra đời với sự bảo trợ của phương Tây. Họ nói về tự do, dân chủ, nhưng lại phụ thuộc gần như tuyệt đối vào Hoa Kỳ. Khi một quốc gia được dựng lên bằng bàn tay ngoại bang, tính chính danh của họ đã yếu ngay từ đầu. Khẩu hiệu chống cộng không đủ để trở thành lý tưởng. Nó chỉ là phản ứng, không phải mục tiêu. Và một khẩu hiệu phòng thủ không thể huy động được tinh thần hy sinh của toàn dân. Người dân miền Nam, nhất là ở nông thôn, ít khi cảm thấy mình thuộc về chính quyền ấy. Họ nhìn thấy khoảng cách quá lớn giữa giới cầm quyền và đời sống thực tế. Chương trình ấp chiến lược được quảng bá như biện pháp bảo vệ, nhưng trong thực tế lại mang hình ảnh cưỡng ép, chia cắt và quản lý. Ruộng đất vẫn tập trung trong tay một thiểu số địa chủ. Trong khi đó, miền Bắc nói về công bằng, về chia lại ruộng đất, về chính quyền của dân. Dù còn nhiều sai lầm, thông điệp của họ vẫn gần gũi và dễ tin hơn. Một người nông dân có thể nghèo, nhưng họ cần cảm giác được đứng cùng phía với chính quyền, không phải bị cai trị bởi nó. Chiến tranh nhân tâm vì thế không diễn ra bằng súng, mà bằng lời nói, hành động và hình ảnh. Miền Bắc dùng tuyên truyền tập trung, kiểm soát thông tin tuyệt đối. Mọi tờ báo, bản tin, bài hát đều hướng về một mục tiêu duy nhất. Họ xây dựng hình tượng người chiến sĩ, người mẹ, người dân đều có vai trò trong kháng chiến. Khi thông tin được thống nhất, tinh thần xã hội cũng thống nhất. Họ có thể mất vật chất, nhưng không mất niềm tin. Miền Nam thì ngược lại. Xã hội cởi mở hơn, báo chí tự do hơn, nhưng tự do ấy lại trở thành con dao hai lưỡi trong thời chiến. Các tờ báo phanh phui tham nhũng, bất tài, tranh cãi chính trị. Sự thật bị phơi bày, nhưng thay vì tạo sức mạnh cải cách, nó làm mất niềm tin. Quân lính thấy lãnh đạo mình yếu kém, dân chúng thấy chính quyền phân rã. Trong chiến tranh, tinh thần quan trọng hơn sự thật, và khi sự thật làm vỡ niềm tin, chính nghĩa cũng tan biến. Người lính miền Bắc tin rằng họ đang chiến đấu cho cả dân tộc. Người lính miền Nam nhiều khi chỉ thấy mình chiến đấu cho một chính phủ. Một bên có niềm tin vào thắng lợi, bên kia chỉ có nghĩa vụ. Khi sức mạnh tinh thần chênh lệch, kết quả trên chiến trường chỉ còn là vấn đề thời gian. Những người có lý tưởng luôn sẵn sàng chịu đựng lâu hơn những người chỉ có mệnh lệnh. Yếu tố ý thức hệ còn quyết định cách hai bên đối phó với khủng hoảng. Miền Bắc coi tổn thất là tất yếu của cách mạng. Họ có thể mất hàng vạn người, nhưng không coi đó là thất bại. Mỗi thôn, mỗi xã lại sinh ra thêm người cầm súng. Còn miền Nam, mỗi thất bại lại là một vết nứt. Từ những cuộc đảo chính, tranh quyền, cho đến nạn tham nhũng lan rộng, mọi thứ đều làm yếu dần tinh thần chiến đấu. Khi người lính không tin vào lãnh đạo, họ không thể chiến đấu đến cùng. Câu chuyện nhân tâm cũng là câu chuyện về hình ảnh. Miền Bắc tạo ra biểu tượng về sự giản dị, kiên cường, liêm chính. Miền Nam để hình ảnh của mình bị gắn với xa hoa, phân hóa và phụ thuộc. Trong chiến tranh, hình ảnh tạo nên niềm tin.
Một người dân ở vùng xung đột có thể không hiểu hết chính trị, nhưng họ cảm nhận được ai gần gũi hơn, ai sẵn sàng sống như họ. Và trong cảm nhận ấy, miền Bắc chiếm ưu thế rõ ràng. Cuối cùng, điều làm nên sự khác biệt không phải chỉ là tuyên truyền, mà là khả năng kiểm soát câu chuyện. Miền Bắc giữ quyền định nghĩa cuộc chiến, đó là cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước. Miền Nam để đối phương định nghĩa thay mình, đó là một chế độ lệ thuộc. Khi mất quyền định nghĩa, họ mất luôn quyền thuyết phục. Và khi một chính quyền không thể thuyết phục dân mình, không có lực lượng nào cứu được họ. Chiến tranh Việt Nam là bài học về sức mạnh của ý thức hệ. Một bên có chính nghĩa, dù nghèo vẫn mạnh. Một bên có vật chất, nhưng mất niềm tin. Khi chiến trường là lòng người, kẻ chiến thắng không nhất thiết là người bắn giỏi hơn, mà là người được tin tưởng nhiều hơn. Và ở Việt Nam, niềm tin ấy đã quyết định tất cả. Chiến tranh không chỉ được quyết định bởi quân số hay vũ khí, nó được định hình bởi thể chế, cách tổ chức xã hội và khả năng kiểm soát không gian chiến lược. Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và Việt Nam Cộng Hòa đã xây dựng hai mô hình chính trị đối lập. Một bên là nhà nước tập trung tuyệt đối cho chiến tranh, bên kia là nền cộng hòa mong manh, chịu tác động nặng nề của bất ổn và tham nhũng. Sự khác biệt ấy làm thay đổi toàn bộ năng lực điều hành và sức bền của hai phía trong suốt cuộc chiến. Miền Bắc vận hành theo mô hình nhà nước toàn trị thời chiến, mọi quyền lực tập trung vào Đảng Lao động Việt Nam. Không có đảng đối lập, không có tranh giành quyền lực công khai. Sự thống nhất từ trên xuống tạo ra khả năng điều hành đồng nhất. Khi mệnh lệnh được ban ra, toàn bộ bộ máy từ trung ương đến địa phương đều chuyển động theo một hướng. Trong điều kiện chiến tranh, tính tập trung trở thành lợi thế chiến lược. Nó giúp huy động toàn bộ nhân lực, vật lực và tinh thần cho mục tiêu duy nhất, chiến thắng. Thể chế này có chi phí. Nó đòi hỏi sự hy sinh quyền tự do cá nhân, sự im lặng trước khác biệt, sự phục tùng tuyệt đối. Nhưng trong bối cảnh bom đạn, chính sự phục tùng ấy lại biến thành hiệu quả. Không có biểu tình, không có chia rẽ. Hậu phương miền Bắc trở thành vùng đất ổn định nhất trong chiến tranh. Người dân quen với khẩu phần ít ỏi, với lệnh tổng động viên, với hy sinh. Họ chấp nhận điều đó như một phần tự nhiên của thời cuộc. Chính quyền không cần thuyết phục từng người. Họ chỉ cần nhắc lại rằng thắng lợi là nghĩa vụ của cả dân tộc. Miền Nam xây dựng một thể chế khác. Trên giấy tờ, đó là một nền cộng hòa với hiến pháp, quốc hội, bầu cử và báo chí tự do. Nhưng thực tế vận hành lại khác. Quyền lực bị chi phối bởi quân đội và các phe nhóm chính trị. Sau cuộc đảo chính năm 1963, Việt Nam Cộng Hòa bước vào giai đoạn khủng hoảng kéo dài. Các tướng lĩnh thay nhau nắm quyền, chính phủ liên tục sụp đổ. Bên ngoài, người Mỹ can thiệp vào hầu hết các quyết định lớn. Bên trong, tham nhũng trở thành căn bệnh ăn sâu. Sự rối loạn ấy khiến bộ máy nhà nước yếu đi từng ngày. Tham nhũng không chỉ là vấn đề đạo đức, mà là vấn đề chiến lược. Khi vật tư, lương thực và đạn dược bị ăn chặn, quân đội mất khả năng chiến đấu. Khi quyền lực bị mua bán, mệnh lệnh mất trọng lượng. Một hệ thống mà niềm tin bị rút cạn thì không thể duy trì kỷ luật. Những người lính ngoài mặt trận hiểu rõ điều đó. Họ thấy bất công giữa hậu phương giàu có và chiến tuyến đổ máu. Họ chiến đấu, nhưng không biết vì ai. Và khi niềm tin vỡ, cả quân đội không còn là một khối thống nhất. Miền Bắc có ít tài nguyên, nhưng sử dụng chúng hiệu quả hơn. Mỗi khẩu phần, mỗi tấn hàng đều được tính cho chiến dịch dài hạn. Mọi thứ đều được tổ chức theo mô hình tập trung và kỷ luật. Không có thừa, nhưng cũng ít khi thiếu. Miền Nam có nhiều hơn, nhưng lãng phí và phân tán. Sự chênh lệch ấy tạo ra khác biệt lớn khi viện trợ Mỹ bị cắt giảm. Một hệ thống quen với đủ đầy sụp đổ nhanh hơn nhiều so với hệ thống đã quen với khan hiếm. Trên chiến trường, hai bên thể hiện hai triết lý quân sự trái ngược. Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa kết hợp chiến tranh du kích và chiến tranh chính quy. Họ dùng lực lượng địa phương làm nền, giữ đất, bào mòn đối phương. Khi thời cơ đến, các đơn vị chủ lực từ miền Bắc tiến vào để tung đòn quyết định. Mỗi khu vực có thể chiến đấu độc lập, nhưng vẫn nằm trong kế hoạch tổng thể. Đó là chiến tranh phi đối xứng, dựa trên khả năng kiên trì và sự linh hoạt. Quân lực Việt Nam Cộng Hòa và Mỹ dựa vào chiến tranh quy ước. Họ tìm cách tiêu diệt đối phương bằng hỏa lực vượt trội. Trực thăng vận, pháo binh và không quân trở thành trụ cột của chiến lược tìm và diệt. Nhưng họ sớm phát hiện rằng không thể tiêu diệt một đối thủ không có tiền tuyến rõ ràng. Đối phương phân tán, ẩn mình trong dân, chiến đấu theo cách của họ. Mỗi ngôi làng có thể là căn cứ, mỗi cánh rừng có thể là trận địa. Trong khi đó, Mỹ và Việt Nam Cộng Hòa phải bảo vệ những vùng đất rộng lớn, những thành phố đông dân và những tuyến hậu cần phức tạp. Càng mạnh, họ càng nặng nề, họ càng khó xoay chuyển. Địa lý Việt Nam cũng đứng về phía người biết tận dụng nó. Miền Bắc có dãy Trường Sơn, tuyến xương sống của hậu cần. Đường mòn Hồ Chí Minh không chỉ là con đường, nó là một hệ thống vận tải khổng lồ băng qua núi rừng, nơi hàng nghìn người vận chuyển từng thùng đạn, từng bao gạo. Dù bị ném bom dữ dội, tuyến đường ấy chưa bao giờ bị cắt đứt hoàn toàn. Nó nối liền hậu phương với tiền tuyến, biến miền Bắc thành một cỗ máy tiếp tế không thể ngừng nghỉ. Ngược lại,
Miền Nam đối mặt với địa hình bất lợi, lãnh thổ dài, hẹp, biên giới phức tạp với Lào và Campuchia. Những vùng rừng núi trở thành nơi trú ẩn lý tưởng cho đối phương. Chính quyền trung ương khó kiểm soát toàn bộ lãnh thổ. Nhiều khu vực chỉ tồn tại trên bản đồ. Thực tế, quyền kiểm soát thuộc về lực lượng du kích. Chính sự xen kẽ giữa vùng chính phủ và vùng đối phương đã tạo ra thế trận be bất lợi. Không có hậu phương an toàn, không có nơi nghỉ. Cuộc chiến trở thành gánh nặng kéo dài đến kiệt sức. Mỹ từng cố gắng thay đổi cục diện bằng công nghệ. Hàng rào điện tử, cảm biến, radar và bom giải thảm được triển khai để ngăn chặn tuyến tiếp vận của miền Bắc. Nhưng công nghệ không thể thắng sự kiên trì. Khi một đoạn đường bị phá, người ta mở đường mới. Khi bom rơi, họ lấp hố. Khi một đoàn xe bị đánh, đoàn khác đi đêm. Cuộc đối đầu giữa hàng rào điện tử và đường mòn Hồ Chí Minh trở thành biểu tượng của hai triết lý chiến tranh. Một bên tin vào máy móc, bên kia tin vào con người. Chiến tranh Việt Nam cuối cùng chứng minh rằng, trong điều kiện khắc nghiệt nhất, mô hình tập trung và kỷ luật có thể vượt qua mô hình tự do nhưng thiếu ổn định. Miền Bắc biến thể chế chính trị thành vũ khí, miền Nam để thể chế trở thành điểm yếu. Cấu trúc tổ chức, địa lý và học thuyết quân sự đã hòa làm một. Khi chiến tranh bước vào giai đoạn cuối, những yếu tố ấy kết hợp lại thành sức mạnh tổng hợp. Và kết quả là một bên sụp đổ trong vài tuần, bên kia đi hết con đường mà họ đã chọn từ đầu. Chiến tranh Việt Nam không chỉ là cuộc đối đầu giữa hai quân đội, mà là sự va chạm giữa hai mô hình quyền lực, hai cách nhìn về niềm tin và sự tồn tại. Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa thắng không chỉ vì họ có ý chí, mà vì họ hiểu rõ giới hạn của mình. Họ chọn cách đánh phù hợp với khả năng, xây dựng hệ thống có thể chịu đựng dài lâu. Việt Nam Cộng Hòa thua không chỉ vì họ yếu, mà vì họ không hiểu cấu trúc mà họ đang sống dựa vào. Khi nền tảng phụ thuộc sụp đổ, mọi thứ còn lại cũng tan biến theo. Đằng sau mỗi viên đạn, mỗi trận đánh, là câu chuyện của quyền lực và niềm tin. Quyền lực của miền Bắc đến từ sự thống nhất trong ý chí. Quyền lực của miền Nam đến từ tiền và công nghệ. Một bên dựa vào lòng người, bên kia dựa vào đồng minh. Khi thế giới đổi chiều, chỉ một bên có thể tự đứng vững, và lịch sử chọn kẻ bền bỉ hơn. Chiến thắng của miền Bắc là kết quả của cấu trúc chính trị phù hợp với chiến tranh tổng lực. Họ biến thể chế tập trung thành công cụ huy động toàn dân. Họ biến tuyên truyền thành sợi dây nối liền chiến trường và hậu phương. Họ biến sự nghèo khó thành biểu tượng cho tinh thần tự lực. Chính những yếu tố tưởng như yếu kém ấy lại tạo ra sức mạnh bền vững nhất. Thất bại của miền Nam không phải vì họ không chiến đấu. Nhiều binh sĩ Việt Nam Cộng Hòa đã chiến đấu đến cùng. Nhưng họ chiến đấu trong một hệ thống không còn niềm tin. Một chính quyền phụ thuộc, chia rẽ và tham nhũng không thể đứng vững khi bị bỏ rơi. Và khi Hoa Kỳ rút đi, mọi thứ sụp đổ nhanh đến mức không ai kịp hiểu điều gì đang xảy ra. Cuộc chiến ấy là lời nhắc nhở rằng trong chiến tranh, kẻ mạnh không phải luôn là kẻ thắng. Người chiến thắng là người hiểu rõ giới hạn của mình và biết cách tồn tại giữa thay đổi. Cấu trúc chính trị, ý thức hệ và sự kiểm soát lòng người có thể quan trọng hơn cả xe tăng hay máy bay. Và đôi khi, thứ vũ khí mạnh nhất lại là niềm tin vào một mục tiêu chung. Năm 1975, khi Sài Gòn thất thủ, thế giới gọi đó là cú sập đổ nhanh nhất trong lịch sử hiện đại. Nhưng với Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, đó là kết quả tất yếu của một quá trình kéo dài 20 năm. Một bên kiên nhẫn chờ đợi, bên kia dần cạn kiệt niềm tin. Cuối cùng, cán cân nghiêng về phía những người có cấu trúc bền hơn, có ý chí sâu hơn và có khả năng chịu đựng lớn hơn. Cuộc chiến đã kết thúc, nhưng câu hỏi vẫn còn giá trị. Vì sao một bên thắng và một bên thua? Bởi chiến tranh không chỉ là chuyện của súng đạn, mà là cuộc thử thách của ý chí con người. Bạn đang xem Hồ Sơ Quân Giới. Nếu bạn muốn hiểu thêm về những câu chuyện lịch sử đã định hình thế giới, hãy đăng ký kênh ngay bây giờ. Mỗi video là một hành trình giải mã, nơi sự thật được kể lại bằng lý trí, chứ không phải cảm xúc.